Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 51, trong khi Cơ Tử Nguyệt đang dụ dỗ Diệp Phàm dạy làm bí pháp Cửu Thiên Giai thì bất ngờ Tiểu Mạn lại đi tới. Trò chuyện một hồi, Cơ Tử Nguyệt liền nâng cằm Tiểu Mạn lên nhìn ngắm. Thấy vậy, Tiểu Mạn thanh âm vang lên nói: "Tử muội muội, ngươi có chuyện gì không? Tỷ tỷ không cần phải lo lắng, kỳ thực ta là nam nhân, ta muốn cưới tỷ tỷ." Phía xa, nghe Cơ Tử Nguyệt nói như vậy, Diệp Phàm phi cười. Ngay lập tức, anh ấy liền tiến tới kéo nữ nhân kia lại, không cho nàng nói linh tinh nữa. Còn Cơ Tử Nguyệt bị Diệp Phàm kéo lại, nàng có chút giận dỗi nhưng bộ dáng lại vô cùng đáng yêu. Thấy hai người kia như thế, Tiểu Mạn nói vài lời, sau đó liền quay đầu rời đi. Thế nhưng đúng vào lúc này, ở phía xa lại có một đám người đi tới. Sau đó rất nhanh, bọn họ đã tụ tập lại hướng về phía Diệp Phàm, thanh âm vang lên nói: "Ta tìm ngươi mấy ngày qua, thì ra là trốn ở đây. Ngươi đả thương đệ tử Tinh Phong, ta đến đây cầm một lời giải thích." Nghe vậy, phía sau, Tiểu Mạn thấp giọng nói: "Tiểu Phàm, ngươi đả thương đệ tử Tinh Phong, đúng là không đúng, ngươi mau xin lỗi mấy vị sư huynh này đi." Thấy Tiểu Mạn nói như vậy, Diệp Phàm không đáp lại, nhìn đám người kia, anh ấy thanh âm vang lên nói: "Ta đả thương những người kia ở chỗ nào?" "Đương nhiên là tại Truyết Phong." Truyết Phong là một ngọn chủ phong, bọn họ vô cớ tự ý xông vào, bị trách phạt thì oán được ai? "Lý sư muội, không phải chúng ta không nể mặt muội, nhưng muội cũng thấy đấy, trước thì đả thương đệ tử Tinh Phong, giờ lại không chịu cúi đầu nhận lỗi, vậy thì không thể trách chúng ta được." Nghe vậy, Diệp Phàm cười nhạo nói: "Đúng là nực cười." Thấy thế, đám người kia tức giận ngay lập tức nổi trận lôi đình. Sau một hồi võ mồm căng thẳng, đám người kia đã liền động thủ, cầm pháp khí trong tay, bọn chúng liền lao lên đánh về phía Diệp Phàm. Diệp Phàm không chút do dự, hai ngón tay vung lên, liền kẹp lấy cây kiếm, sau đó nhẹ nhàng búng ra, cây kiếm trước mắt anh ấy lập tức vỡ vụn, thân thể tinh kia cũng liền bị bắn ngược về phía sau hàng chục mét. Chưa hết, ngay sau đó, Diệp Phàm đã liền lao lên, lấy tốc độ cực nhanh, anh ấy liền quét trụ tên tu sĩ kia, khiến hắn mất thăng bằng. Nhân cơ hội đó, anh ấy liền một cước đạp bay hắn ta về phía sau. Phía xa, thấy Diệp Phàm như vậy, một đám đệ tử của Tinh Phong đồng thời lao lên, pháp khí trong tay đánh thẳng về phía đối thủ. Thấy thế, Diệp Phàm thi triển thân pháp nhanh nhẹn, ngay lập tức anh ấy liền tung quyền nện mạnh vào đám người kia. Chỉ trong giây lát ngắn ngủi, toàn bộ đám người kia đều bị Diệp Phàm đập tan pháp khí, thân thể bọn họ liền bắn mạnh xuống đất. Xong xuôi, hắn cùng Cơ Tử Nguyệt quay đầu nhanh chân đi về hướng Truyết Phong. Thấy thế, nữ nhân kia cũng lém lỉnh đi theo đầy thích thú. Thế nhưng, đúng vào lúc này, phía xa xuất hiện người mới, thanh âm vang lên nói: "Chạy đi đâu, đả thương đệ tử Tinh Phong mà lại muốn rời đi sao?" Thấy thế, đám người đang bỏ lăn bỏ xoài kia vội vã nói: "Sư huynh, trả thù cho chúng ta." Nghe vậy, tên kia không đáp, hắn ta nhìn Diệp Phàm nói: "Ngươi có dám cùng ta đánh một trận? Ngươi đang khiêu chiến một tiểu tu sĩ mới nhập môn như ta sao? Ta cho ngươi một cơ hội, ta chỉ dựa vào sức mạnh thân thể đấu với ngươi 3 chiêu, nếu ngươi tiếp được thì chuyện này coi như bỏ qua." "Được, nếu ngươi đã nói như vậy, ta đương nhiên không thể lùi bước. Ngươi đã tự tin như thế, vậy thì ta sẽ thành toàn cho ngươi. Lý sư muội, muội cũng thấy đấy, đành phải xin lỗi muội rồi. Hắn đã như vậy thì ta cũng không còn cách nào khác cả." Dứt lời, tên kia thân hình liền phóng lên không trung. Sau đó, từ nơi đang đứng, phủ văn sáng lên, công kích mang theo hàn vạn mũi kiếm liền đánh xuống phóng thẳng về phía Diệp Phàm. Thấy vậy, Diệp Phàm cước bộ khẽ động, anh ấy cũng nhanh chóng tránh né. Vừa chạy, anh ấy cũng đồng thời phá đi những cây kiếm đang lao tới. Còn tên kia, sau khi thấy công kích không hiệu quả, từ nơi hắn ta đang đứng, một luồng ánh sáng liền phóng thẳng trời cao. Sau đó, một không gian rộng lớn như thiên hà mang theo ánh kiếm lại một lần nữa phóng xuống. Đối diện với nó, Diệp Phàm cũng phải mau chóng đỡ lấy. Thế nhưng, khi tàn kiếm đánh trúng, anh ấy rất nhanh đã bị nó chấn lui về phía sau. Tuy nhiên, tên kia vẫn chưa dừng lại, bàn tay lại tiếp tục biến hóa, từ không gian kia, những sợi xích lại tiếp tục phóng về phía trước. Thấy vậy, Diệp Phàm cũng mau chóng tránh né khỏi những sợi xích đang lao tới người mình. Có thể nói, thân hình Diệp Phàm là vô cùng uyển chuyển. Đến lúc này, Diệp Phàm mới quyết định phản công, trên đỉnh đầu, một thủ trảo liền xuất hiện đánh về phía đối thủ. Thấy thế, tên kia đành phải tháo chạy. Thế nhưng, công kích vẫn hiện ra phản đòn lại Diệp Phàm, khiến anh ấy cũng phải chống đỡ vất vả. Sau một đòn đó, hai người bị chấn bay ngược lại và quyết định tung ra một đòn toàn lực. Nhất thời, trong tay cả hai, một luồng kình phong sáng lên. Ngay lập tức, ngưng tụ năng lượng mạnh mẽ, cả hai liền lao về phía trước và đánh về phía đối thủ của mình. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ lại ầm ầm bạo phát. Thế nhưng tên kia, hắn ta rất nhanh đã dùng ra sát chiêu. Trên trời, từng đạo hào quang sáng chói hiện ra tựa như không gian vô tận được khai mở. Đối diện với nó, Diệp Phàm ánh mắt trở nên khó coi. Đến đây thì hết tập 52 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.